Quốc gia nào đang thống trị cự ly 100m của thế giới? Đó có lẽ không phải là Mỹ, không phải là những người châu Âu, không phải là những người Trung Quốc, mà là một hòn đảo rộng chỉ hơn 10.000 km vuông, dân số chưa tới 3 triệu người. Nghe có vô lý hay không? Nhưng đó lại là sự thật. Diện tích chỉ hơn nửa Nghệ An, dân số thì chưa bằng Thanh Hóa. Thế mà suốt hơn 20 năm qua, cứ nhắc đến chạy nước rút 100m rồi 200m là người ta nghĩ ngay đến nước này, Jamaica. Từ nam đến nữ, từ Olympic cho đến World Championship, từ kỷ lục thế giới cho đến những tấm huy chương vàng. Đỉnh cao nhất của câu chuyện này chính là Usain Bolt, người chạy 100m trong 9,58 giây. Một con số mà đến giờ vẫn khiến khoa học thể thao phải lắc đầu. Chúng ta chưa hiểu hết về cơ thể con người. Nhưng Usain Bolt không phải là dị nhân từ trên trời rơi xuống. Anh là sản phẩm hoàn hảo của một hệ sinh thái chạy nhanh, được nuôi dưỡng suốt nhiều thế hệ trên đảo Jamaica. Và để hiểu vì sao người Jamaica chạy nhanh nhất thế giới, chúng ta phải đi từ gốc rễ, chứ không chỉ nhìn vào một vài cái tên nổi tiếng. Nhưng mà đến nước những cầu thủ bóng đá, những người gốc Jamaica thì cũng chạy cực nhanh. Trong đó có Sterling, trong đó có Joe Walcott. Trước hết phải nói một điều, chạy nước rút là môn thể thao phụ thuộc rất nhiều vào gen. Tức là sinh ra đã có những người chạy nhanh rồi. Không phải ai cũng thích điều này, nhưng khoa học đã chứng minh rất rõ. 100m không giống với marathon. Bạn không thể luyện cho đủ nếu cơ thể không có một nền tảng sinh học phù hợp. Vậy người Jamaica có gì ở trong cơ thể? Phần lớn người Jamaica là hậu duệ của người châu Phi, cụ thể là Tây Phi, đặc biệt là các vùng như là Nigeria, Ghana và Senegal. Đây là khu vực mà các nhà sinh lý học thể thao phát hiện ra một đặc điểm rất quan trọng, đó là tỷ lệ sợi cơ nhanh cao vượt trội. Sợi cơ nhanh là những sợi cơ sinh ra lực lớn, bùng nổ mạnh nhưng mà nhanh mệt, khác với sợi cơ chậm. Sợi cơ chậm thì dùng cho chạy bền, marathon và đạp xe đường dài. Thế thì với những cái sợi cơ nhanh thì cự ly 100m, 200m, thậm chí là 400m thì cũng cần những cái sợi cơ nhanh. Và người Jamaica có gen mạnh ở điểm này. Nghiên cứu cho thấy người Jamaica có tỷ lệ sợi cơ nhanh cao hơn 10 cho đến 15% so với trung bình của người châu Âu. Điều này tạo ra một lợi thế cực lớn ngay từ lúc chưa tập gì cả. Để nói cho dễ hình dung thì người khác sinh ra với động cơ xăng, còn người Jamaica sinh ra với một động cơ phản lực. Bạn có thể độ xe nhưng khung máy ban đầu thì cũng rất quan trọng. Đó là cái chuyện sinh ra đã như vậy rồi. Còn ăn uống thì sao? Chúng ta hay nói ăn gì mà chạy nhanh thế? Khi nói đến chế độ ăn của những vận động viên nước rút người Jamaica, nhiều người sẽ tưởng sẽ có một cái bí kíp thần thánh nào đó. Ví dụ như thực đơn khoa học tối tân, protein cái gì đấy, thực phẩm bổ sung đắt tiền gì đó. Nhưng sự thật thì lại hoàn toàn ngược lại. Thứ nuôi dưỡng những đôi chân nhanh nhất thế giới lại là những món ăn cực kỳ dân dã, gắn liền với đời sống thường ngày của Jamaica. Nổi bật nhất là có món khoai gọi là khoai yam và có món chuối, ở đây là cụ thể là chuối xanh. Khoai yam được xem như nhiên liệu gốc của cơ thể người Jamaica. Đây là loại củ to, chắc, khác với khoai lang và xuất hiện gần như hàng ngày trong bữa cơm gia đình. Nó giàu tinh bột phức, giúp giải phóng năng lượng chậm và ổn định, rất phù hợp ở những buổi tập cường độ cao nhưng lặp đi lặp lại của chạy nước rút. Thay vì tăng lực nhanh rồi tụt nhanh, cơ thể được nuôi dưỡng bằng cái này có cảm giác đầm hơn, chắc, ít bị giãn cơ sau tập nặng. Ngoài ra, cái loại khoai này nó còn giàu kali, magie và sắt, những khoáng chất cực kỳ quan trọng cho dẫn truyền thần kinh, co giãn cơ và hạn chế chuột rút. Bên cạnh đó thì có chuối xanh. Chuối xanh là thứ khiến nhiều chuyên gia dinh dưỡng thể thao tò mò. Người Jamaica không ăn chuối xanh như là trái cây tráng miệng, mà luộc, nấu hoặc nghiền, ăn như một dạng tinh bột chính. Chuối xanh chứa rất nhiều tinh bột kháng tiêu, giúp ổn định đường huyết và nuôi hệ vi sinh đường ruột. Với vận động viên, một hệ tiêu hóa khỏe đồng nghĩa với việc hấp thụ dinh dưỡng tốt hơn, ít viêm hơn và phục hồi nhanh hơn. Nói đơn giản, bụng khỏe thì chân mới có sức để mà chạy bốc. Điểm đáng chú ý nữa là chế độ ăn truyền thống Jamaica rất ít những đồ chế biến sẵn, ít đường tinh luyện, ít dầu công nghiệp, ít nước ngọt và hầu như không lệ thuộc vào thực phẩm đóng gói. Thay vào đó là biển cả, gà nuôi thả, rau củ, trái cây nhiệt đới, tất nhiên đều rất tươi. Kiểu ăn này giúp cơ thể sạch, ít mỡ thừa, ít viêm mãn tính, những yếu tố cực kỳ quan trọng với chạy nước rút, nơi phản xạ thần kinh và cảm giác cơ bắp quyết định thắng thua trong tích tắc. Món ăn quốc dân của Jamaica cũng thường xuất hiện trong khẩu phần của vận động viên. Đây không phải là siêu thực phẩm mà là sự kết hợp cân bằng giữa protein, chất béo tự nhiên và tinh bột khi ăn cùng với cái khoai và chuối xanh. Quan trọng hơn đó là cái cách ăn đủ, đều và lâu dài, chứ không phải là ăn theo phong trào, ăn theo mùa giải hay ăn theo chế độ mà đẻ ra đã ăn như vậy rồi. Và người Jamaica ăn như vậy từ khi còn bé, chứ không phải đợi đến lúc trở thành vận động viên chuyên nghiệp mới thay đổi chế độ dinh dưỡng. Cơ thể họ lớn lên cùng tinh bột tự nhiên, năng lượng ổn định và lối sống vận động liên tục. Khi bước lên đỉnh cao, họ chỉ cần tinh chỉnh liều lượng,
chứ không phải đập đi xây lại cả hệ thống ăn uống. Vậy là chế độ ăn của người Jamaica cũng không có phép màu, nhưng nó lại cực kỳ phù hợp với chạy nhanh. Khoai giúp năng lượng bền và cơ chắc, chuối xanh giúp tiêu hóa khỏe và hấp thu tốt, còn lối ăn ít chế biến giúp cho cơ thể nhẹ, sạch và phản xạ nhanh. Jamaica không nuôi những vận động viên chạy nước rút bằng phòng thí nghiệm hay thực phẩm bổ sung hào nhoáng, mà họ nuôi những vận động viên này bằng đồ ăn của cuộc sống thường ngày qua nhiều thế hệ, âm thầm nhưng hiệu quả, và cứ thế nó thấm dần vào gen. Khi đã có gen rồi, khi đã có chế độ dinh dưỡng phải nói rằng đẻ ra đã ăn như thế rồi, thì Jamaica còn hình thành thêm một thứ nữa để người Jamaica là những người chạy nhanh nhất trên thế giới, đó là văn hóa. Nếu mà gen quyết định tất cả hoặc là chế độ dinh dưỡng quyết định tất cả, thì có khi nhiều nước châu Phi khác đã phải thống trị những cự ly chạy nước rút từ lâu, chứ không phải là người Jamaica. Bởi vì chúng ta đang nói người Jamaica được thừa hưởng gen của những người Tây Phi. Nhưng tại sao lại cứ phải là Jamaica là ông vua của những cự ly ngắn? Điều gì khác biệt? Nó nằm ở văn hóa. Ở Jamaica thì chạy nhanh không chỉ là thể thao. Chạy nhanh còn mang đến địa vị xã hội, là niềm tự hào của xóm làng cộng đồng, cũng là con đường đổi đời rõ ràng nhất, giống như Hoa hậu ở Venezuela. Ở nhiều nước khác, trẻ con mơ làm cầu thủ bóng đá, làm ca sĩ, làm diễn viên, làm bác sĩ, làm kỹ sư. Nhưng ở Jamaica, trẻ con mơ chạy nhanh nhất trường, nhanh nhất quận, nhanh nhất cả đảo, nhanh nhất đất nước và nhanh nhất thế giới. Một đứa trẻ chạy nhanh sẽ được thầy cô chú ý, được cả trường nhớ tên, được mời thi đấu, được học bổng và có cơ hội đổi đời. Nước rút ở Jamaica giống như bóng đá Brazil, giống như bóng rổ ở Mỹ. Bạn không cần phải thuyết phục ai theo đuổi nó, bởi vì cả xã hội đã thuyết phục rồi. Nếu buộc phải chọn đúng một lý do quan trọng nhất để giải thích vì sao Jamaica thống trị tuyệt đối cự ly chạy nhanh của thế giới, thì đó chính là những giải điền kinh trung học toàn quốc, được gọi là Champs. Đây không phải là một giải phong trào, càng không phải là hội thao kiểu hội khỏe phù đồng, mà đây với người Jamaica là một đấu trường sinh tử, nơi chỉ cần một sai lầm nhỏ là giấc mơ có thể chấm dứt ngay tại vạch xuất phát. Gọi là sinh tử hơi quá, nhưng đúng là sinh tử với giấc mơ. Mỗi năm có hơn 2.000 học sinh trung học từ khắp Jamaica đổ về sân vận động quốc gia. Trên khán đài là từ 3 vạn đến 4 vạn khán giả ngồi kín, hò hét, cổ vũ, gây áp lực không khác gì Olympic thu nhỏ, mà có khi khán giả còn đông hơn cả Olympic. Giải đấu này được truyền hình trực tiếp trên toàn quốc, báo chí bám sát từng vòng chạy, còn trên khán đài và khu kỹ thuật là các huấn luyện viên, những nhà tuyển trạch, đại diện những trường đại học ở Mỹ và cả những huấn luyện viên đội tuyển quốc gia âm thầm quan sát. Với những cô bé, cậu bé tuổi teen, giải này không chỉ là một cuộc thi thể thao mà là cơ hội đổi đời. Chạy tốt thì có tiền, có sự nghiệp. Chạy mà chưa tốt thì trở về là một học sinh bình thường như bao người khác. Áp lực của giải này vì thế rất lớn, đến mức nhiều chuyên gia cho rằng nó khắc nghiệt hơn cả không ít giải chuyên nghiệp ở các quốc gia khác. Ở nhiều nơi, vận động viên trẻ được bọc trong bông, được thi đấu nhẹ nhàng, sai thì sửa. Còn ở Jamaica, những giải như này dạy cho vận động viên một bài học rất sớm, chỉ có kết quả mới được nhớ đến. Bạn có thể rất nhanh trong luyện tập, nhưng nếu bước ra sân trước hàng chục nghìn, tim đập loạn xạ, chân cứng lại, xuất phát chậm nửa nhịp, bạn sẽ bị loại không thương tiếc. Chính vì vậy, giải trẻ Jamaica trở thành một cỗ máy sàng lọc cực kỳ tàn nhẫn nhưng hiệu quả. Jamaica không chỉ tìm người chạy nhanh, mà tìm những người vừa nhanh, vừa lì, vừa chịu được áp lực lớn. Ai mà không chịu nổi sức ép từ tuổi thiếu niên thì tất nhiên sẽ bị loại. Nhờ đó, những vận động viên Jamaica bước ra Olympic hay là giải thế giới, họ không hề bị choáng ngợp. Với họ, chạy trước hàng vạn khán giả cũng như chạy một vòng tại sân vận động quen thuộc ngày xưa. Thế nên không phải ngẫu nhiên mà những cái tên từ Jamaica đều trưởng thành từ lò này. Trước khi trở thành nhà vô địch Olympic hay là lập kỷ lục thế giới, họ đã quen với cảm giác ấy. Giải trẻ của Jamaica không chỉ đào tạo tốc độ của Jamaica mà còn đúc nên bản lĩnh thép, thứ vũ khí vô hình nhưng quyết định trong những cuộc đua chỉ hơn thua nhau bằng phần trăm giây. Quay trở lại với Usain Bolt, ví dụ rất điển hình. Usain Bolt cao 1m95, quá cao với một vận động viên chạy nước rút, nhưng anh vẫn chạy nhanh nhất lịch sử. Vì sao? Vì Usain Bolt hội tụ nào là gen hiếm, nào là hệ thống huấn luyện đúng đắn, nào là văn hóa không bóp nghẹt cá tính và một người Jamaica đủ kiên nhẫn để chờ anh trưởng thành. Usain Bolt không phải là phép màu, anh là đỉnh sóng của cả đại dương Jamaica. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.